Chào các bạn nha. Hôm nay mình lại tiếp tục hành trình mổ xẻ đồ điện tử nữa nè, nơi mà mọi thiết bị cũ trong nhà đều có thể biến thành một kho báu cho anh em mê DIY như mình. Và nhân vật chính của video hôm nay chính là một chiếc đèn pin xách tay màu đỏ, loại mà nhà nào cũng từng có ít nhất là một cái. Nhìn bên ngoài thì nó rất bình thường vậy thôi, nhưng mà bên trong nó nói thiệt á, với các bạn nha, nhiều khi còn thú vị hơn cả phim hành động luôn, ghê chưa? Mình kể chút cho vui nè. Hôm trước mà mình cắm sạc nó đó, đang yên đang lành tự nhiên nghe một cái bụp, tụ nổ một phát nghe muốn giật mình văng dép luôn. Mình thì sửa cái này dễ lắm, 5 phút là xong rồi, nhưng mà không sửa đâu. Vì mục tiêu hôm nay không phải là cứu nó, mà là mổ bụng để xem bên trong em nó giấu những cái món linh kiện gì ngon lành. Thì trong chiếc đèn pin đỏ này thường có cả một đống đồ xịn để tái sử dụng, như là bo mạch sạc nè, led công suất nè, công tắc xịn sò nè, rồi dây điện, mạch bốt, cell pin. Nói chung là đầy đủ nguyên liệu để chế cháo ở những video sau. Nhưng mà cái đèn này thì chắc chắn không có cell pin rồi, nó sẽ là một cái cục pin dạng giống như là pin bình đó. Trong cái video này mình sẽ tháo toàn bộ cái đèn pin này ra, khám phá từ đầu đến cuối xem cấu tạo bên trong nó ra sao, linh kiện nào còn sống khỏe, món nào tận dụng lại, thì để chuẩn bị cho các cái dự án tiếp theo. Càng tháo mà những cái thứ đồ gia dụng nhỏ thế này nè, mình càng thấy bất ngờ, vì thực sự bên trong chúng chứa rất là nhiều linh kiện có thể tái chế cực kỳ đã luôn, vừa tiết kiệm tiền, vừa giảm rác thải, lại vừa giúp chúng ta có cái cảm giác sáng tạo phê hơn cả uống ly cà phê luôn đó các bạn. Nếu mà các bạn thích khám phá đồ điện tử, thích mày mò DIY, hoặc đơn giản là chỉ tò mò xem bên trong một cái chiếc đèn pin nó như thế nào, thì nhớ bấm đăng ký kênh mình nha. Vì những video sau mình sẽ tận dụng chính những cái linh kiện này để chế ra những cái món rất là độc lạ, đảm bảo các bạn xem là ghiền luôn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha.